Trong năm 2021 thì thị trường chứng khoán trong nước đã đạt được rất là nhiều các thành tựu về số người tham gia thị trường, thành tựu về mức thanh khoản kỷ lục và rất là nhiều các thành tựu, đặc biệt là các cái cổ phiếu tăng trưởng rất là mạnh mẽ và làm cho nhà đầu tư rất là phấn khởi, hứng phấn và cho rằng đây là một kênh đầu tư rất là tuyệt vời trong giai đoạn ngắn hạn này. Thế vậy xu hướng của năm 2022 cụ thể nó sẽ diễn biến ra làm sao? Và đặc biệt quý 1 đã đi được một nửa đường của quý 1 rồi thì xu hướng tiếp theo của quý 1 là như thế nào? Liệu đây đã phải là cái cơ hội tiếp theo cho năm 2022? Xin mời quý vị cùng nhìn lên màn hình. Trước khi vào phân tích chi tiết thì chúng ta cùng điểm qua một vài cái phân tích trước cái kỳ Tết âm lịch mà Phạm Thành Biên đã gửi lên trên các nhóm. Xin mời quý vị nhìn lên màn hình. Ở đây là cái nhóm có tên là VN Index và trên này đây là cái bài phân tích kỳ trước Tết thì tôi có nhận định là đây là nhịp đỉnh của T2 và nó sẽ có một nhịp giảm về L2 và cái khu vực trọng tâm quan tâm đó là vùng 1511 và quanh cái khu vực phía dưới là 1439 thì từ đây nó sẽ có một nhịp phục hồi lên và chúng ta cùng quan sát đến các phân tích tiếp. Đó, bạn nhìn thấy ạ, có một nhịp điều chỉnh giảm về 1939 thì chuẩn quá rồi đúng không ạ? Và từ đây nó sẽ đi lên B. Có nghĩa là từ A đến B nó đi là 3 nhịp, nhịp 1, nhịp 2 và nhịp 3. Chúng ta cùng quan sát tiếp đây. Đấy, và đây nó đã hoàn thành 3 nhịp cho chúng ta ở cái giai đoạn trước Tết. Thế vậy là ra Tết thì có điều gì? Chúng ta cùng nhìn lên tiếp. Giai đoạn trước Tết thì đây, sau khi ra Tết nha thì là ngay lập tức có xuống giảm từ B, đang có xuống về C. Đây chúng ta cùng quan tâm lại ở cái nhịp phân tích trước. Đúng không ạ? Sau khi B đã tiệm cận đến cái vùng 1511 và nó sẽ giảm về khu vực dưới này thì cái xu hướng tiếp theo là hướng đến vùng 1439. Anh chị lưu ý nhé, hướng 1939. Thế vậy là không phải nó giảm ngay một mạch từ B về C. Nếu mà giảm từ B đi về đây mà giảm một mạch thì rất là khủng khiếp. Thị trường sẽ dao động rất là nhiều đúng không ạ? Thế vậy là xu hướng ngắn hạn là sẽ là như thế nào? Đây anh chị nhìn lên trên này. Đây là trên đồ thị của ngày hôm nay. Thì cái vùng giá bây giờ là 1490 đến 1510 thì chỗ này trở thành một cái vùng kháng cự và từ đây tôi cho rằng nó sẽ có nhịp điều chỉnh giảm tiếp về ngắn hạn là hướng về vùng 1439 và đến đây nó lại sẽ có một nhịp phục hồi nhẹ trước khi giảm tiếp về cái vùng kỳ vọng nhất là vùng 1358. Thưa quý vị nhà đầu tư, ở trong những cái bài phân tích trước Tết âm lịch cũng như là phân tích từ tháng 12 năm 2021 thì tôi luôn nhận định rằng là xu hướng của thị trường trong quý 1 của năm 2022 là xu hướng đi ngang, tích lũy để chờ cơ hội bứt phá. Thế vậy là bây giờ cái xu hướng đi ngang khá là rõ nét. Nếu bạn là nhà đầu tư lướt sóng, là nhà đầu tư ngắn hạn thì hãy thận trọng khi các bạn bước chân vào những cái nhịp sóng ngắn hạn, bởi vì có thể bạn bước vào sẽ không đủ thời gian T để thoát, đúng không ạ? Không để thoát hàng. Và hai nữa là chúng ta hãy tính toán chờ đợi để cho hết cái đoạn đi ngang. Cụ thể như trên màn hình đây tôi điểm nhấn mạnh ở đây có thể là vùng 1439 hoặc có thể sâu hơn. Cho nên là nếu như bạn có muốn bắt những cái nhịp phục hồi ngắn mà đủ T thì ít nhất cũng phải chạm được những cái mức ngưỡng này thì độ an toàn nó mới cao. Thưa quý vị nhà đầu tư, trong năm 2022 thì tôi vẫn kỳ vọng rất tích cực từ thị trường chứng khoán trong nước. Bởi lẽ là năm 2022 thì dịch bệnh chắc chắn sẽ được kiểm soát tốt hơn nhiều so với năm 2021 và khả năng là sẽ không có bị lockdown diện rộng như năm 2021 nữa và làm cho các cái doanh nghiệp phục hồi tăng trưởng của mình, đặc biệt là đầu tư công tiếp tục được mở rộng và làm cho cái nền kinh tế trong nước làm GDP tăng trưởng tốt hơn, kim ngạch xuất nhập khẩu tăng trưởng tốt hơn và từ đó thì sẽ thúc đẩy thị trường chứng khoán tăng trưởng. Và chúc tất cả quý vị nhà đầu tư một năm 2022 đầu tư luôn thuận lợi và thành công.